Chào người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ nói về cái điểm khác biệt giữa cái bản vẽ thiết kế của cá nhân mình so với các đơn vị khác chuyên về hệ tủ bếp thì nó sẽ có cái gì khác biệt. Nói về cái việc mà thiết kế tủ bếp á, nhiều người đến bây giờ vẫn có suy nghĩ là một cái bản vẽ miễn phí. Đúng, có thể miễn phí được, nhưng miễn phí như thế nào? Thì với cách làm của mình á, thì khi khách hàng bắt đầu làm việc thì mình cần một số tiền đặt cọc, thậm chí là một số tiền chi trả cho cái bản vẽ thiết kế đó. Bởi vì để tạo ra một bản vẽ thiết kế mình mất rất nhiều thời gian, không như mọi người nghĩ chỉ là mở máy tính lên có phần mềm vẽ thì chỉ vẽ đôi ba nét có được một cái bản vẽ bếp cho khách hàng. Làm như thế thì nó quá đơn giản, ai cũng có thể làm được. Một sinh viên đang còn học năm thứ nhất người ta cũng có thể sử dụng phần mềm để vẽ được. Một người tự học vẽ, thậm chí là một người cái nghề IT đi, người ta sử dụng máy tính thành thạo, tải phần mềm đó về người ta cũng có thể tự vẽ được. Nhưng mà những cái tư duy, những cái kiến thức chuyên sâu, những cái kinh nghiệm xương máu để làm ra được một cái hệ tủ thì không phải ai cũng đủ năng lực cho cái việc này. Bản thân mình đã trải qua rất nhiều rồi. Rất nhiều ở đây là từ quá trình thực tế thi công cho khách hàng, rút ra kinh nghiệm, kể cả quá trình mình đi tìm hiểu những cái mẫu trên thị trường, thậm chí là nghe những kinh nghiệm từ những anh chị đàn anh đi trước. Cá nhân mình cũng tự tìm tư liệu, học hỏi liên tục, trau dồi liên tục thì mới có đủ cơ sở để tạo ra một cái bản vẽ thiết kế bếp. Nhưng cái mà mình thấy một điều là mình tiến bộ, đó chính là bản vẽ của ngày hôm trước so với ngày hôm nay thì chắc chắn bản vẽ ngày hôm nay nó sẽ có nhiều điểm đột phá và cải tiến và rút kinh nghiệm rất nhiều từ những công trình đi trước. Mỗi ngày mình đều có những sự thay đổi. Đương nhiên là cái thiết kế khách hàng ở thời điểm mình tạo ra thì luôn luôn là một sản phẩm tốt nhất ở thời điểm đó. Cái tốt nhất ở đây nó dựa trên cái sự tương tác trao đổi giữa khách hàng và bản thân mình. Nếu như khách hàng giao hoàn toàn cho mình trong cái quá trình thiết kế đó thì đó là tương tác một chiều, nó sẽ không thể nào tạo ra một cái sản phẩm thực sự tốt được. Các đơn vị khác người ta thông thường nhận thông tin từ khách hàng, căn bếp của chị kiểu gì, hình gì, bếp đặt ở đâu, chậu rửa đặt ở đâu. Nói chung là hỏi những câu hỏi cơ bản nhất. Sau đó các đơn vị thi công người ta sẽ tự động vẽ lên một cái mẫu bếp theo cái suy nghĩ của họ, hoặc thậm chí là rập khuôn từ nhà này sang nhà khác mà không có một cái điểm đột phá, những cái điểm mới, những cái điểm cá nhân hóa trong căn bếp đó, dẫn tới khách hàng nhận được một cái bản vẽ. Bản vẽ đó thì nó thực sự là nó rất là bình thường, nó không có gì đó đặc biệt để khách hàng có thể sử dụng được lâu dài. Lý do là họ không có cái bước đó chính là thu thập thông tin khách hàng. Đó là quá trình tương tác, cùng nhau trao đổi, nói chuyện, thậm chí là hỏi những cái nhu cầu, nguyện vọng khách hàng. Cái bước này rất nhiều đơn vị hiện nay thị trường đang bị thiếu. Cá nhân mình khi mà hỏi khách hàng, mình mất rất nhiều thời gian để hỏi từ một cái checklist, yêu cầu khách hàng điền vào cái form checklist đó để mình hiểu được cái nhu cầu sơ bộ. Tiếp đến mình hỏi về người chồng, có thể là mình hỏi thêm cả người vợ, xem thử gia đình này cái thói quen nấu nướng như thế nào, gia đình là mới thế hệ. Hỏi rất nhiều những câu hỏi tưởng chừng như không liên quan tới cái việc thiết kế, nhưng thực chất nó phục vụ cho công việc thiết kế của mình khá là nhiều. Những câu hỏi này khi hỏi ra, đương nhiên là mình sẽ note tất cả những câu trả lời đó lại trong một cái bảng cụ thể và mình sẽ ngẫm nghĩ rất là nhiều. Đương nhiên hỏi xong không phải là mình vẽ liền mà mình phải chờ một cái thời gian để tổng hợp. Tổng hợp ở đây là từ cái nhu cầu của họ, xem thử còn cái phản ứng nào của các thành viên khác, còn ai đóng góp ý kiến nữa không, mình gom lại hết tất cả rồi tiếp đến tới cái bước là thu thập những cái thiết bị, đồ đạc họ mong muốn đưa vào trong căn bếp, những cái đồ cũ trước giờ đang dùng và mong muốn có một vị trí mới trong căn bếp. Rất nhiều thông tin cần phải thu thập. Nó diễn ra có thể là 2 ngày, 3 ngày, thậm chí cả một tuần. Các đơn vị khác người ta chỉ gói gọn trong vài câu hỏi ngay từ bước đầu, vẽ ra đưa khách hàng, thậm chí lên cả bản 3D luôn, gửi cho khách hàng. Có người ta còn ra cả bản triển khai chi tiết luôn, rất là hay nha. Đưa tất cả một cái bộ profile, một cái quá trình vẽ như thế mà không hề tương tác bất cứ một cái gì, mà gửi cho khách hàng nguyên một cái một bộ hồ sơ như thế. Rồi em xong rồi đó. Thì cái việc như thế đó là khách hàng, nếu như người mà không hiểu, người ta nhận được, người ta nói ông này làm nhanh nè, ông này giỏi nè, ông này đẹp nè, bởi vì người ta chỉ nhìn được là nhìn cái bản 3D mà thôi. Riêng cá nhân mình phục vụ khách hàng, mình không có ra cái bản 3D đó ở ngay cái thời điểm đầu mà mình phải thu thập, mất rất nhiều thời gian. Nhiều người trách mình, ủa sao em làm lâu vậy? Em nói là em càng ngâm càng lâu, thì đó là thời gian em tìm hiểu ý tưởng cho cái căn bếp của anh chị, và cũng là cái thời gian để anh chị xem thử còn cái gì góp ý cho căn bếp này không, chứ không phải là tự nhiên nó lâu. Một căn bếp nếu như không quá vội vàng thì mình có thể ngâm từ 2 đến 3 tháng. Nếu như khách hàng mà thực sự ở giai đoạn gấp thì mình có thể triển khai trong 1 ngày, 2 ngày là xong. Nhưng mà làm như thế thì đương nhiên là cái chất lượng, cái sự nghiên cứu, cái ý tưởng nó chưa thực sự phát huy hết cái năng lực nghiên cứu
của một căn bếp đó với một cái không gian đưa cho mình không phải là vẽ một căn bếp ra cho khách hàng đâu, mà mình đưa ra cho khách hàng nhiều cái bố cục khác nhau, chữ U, chữ Y, chữ L, bếp đảo, bếp không đảo, bàn ăn chỗ này, bàn ăn chỗ kia, đụng trần không đụng trần, giải pháp tủ này, giải pháp tủ kia, rất là nhiều kiểu, đưa ra cái bố cục cho họ trước và cùng nhau tương tác xem cái bố cục nào nó hợp lý. Cái bố cục ở đây là gì? Là những cái khối, những cái sơ đồ khối thôi, dựa trên kích thước tổng thể của không gian. Cái quá trình này nó lặp đi lặp lại từ đêm này sang đêm nọ, bởi vì mình thiết kế ban ngày thì mình thu thập, ban đêm thì mình vẽ, và thậm chí ban đêm thì mình có thể là gọi điện thoại để tương tác, để cùng trao đổi với khách hàng. Nhiều người sẽ nghĩ là vẽ mà sao làm chi mà khó khăn rườm rà như thế. Họ không hiểu được là cái việc mà chi tiết như thế nó sẽ giúp cho sự cá nhân hóa rất là lớn. Mình cũng không dại dột gì mình bỏ quá nhiều thời gian cho một căn bếp đâu. Nhưng mà bởi vì sao? Khách hàng trả tiền cho mình phải thực hiện cái việc đó cho họ. Còn các đơn vị khác người ta không nhận được cái khoản tiền gọi là tiền thiết kế, cái sự miễn phí, nên đâm ra người ta không có dành thời gian để nghiên cứu chuyên sâu. Có rất nhiều trường hợp khi khách hàng sử dụng những cái son, những cái nồi cũ đưa vào trong những cái ngăn kéo mà người ta thiết kế, sau khi làm xong nha thì đưa những cái đồ vật đó vào trong những cái ngăn kéo thì bỏ không vừa. Đó chính là việc là không thu thập những cái đồ vật của khách hàng, chiều cao, chiều rộng, rất là nhiều những cái thông tin không thu thập thì làm sao có thể tạo ra được một căn bếp cá nhân hóa được. Cái thói quen sử dụng thuận tay trái, thuận tay phải, thậm chí là dùng tủ bếp dưới nhiều hay là dùng tủ bếp trên nhiều, hay là thích để đồ ở khoảng giữa, hay là thích bày bừa ra hết tất cả, không thu thập những quan điểm này thì làm sao có thể ra được một cái bản thiết kế nó chỉnh chu và chi tiết được. Nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần, cái việc thu thập thông tin khách hàng là việc bắt buộc phải có. Sau này mọi người không cần phải làm với mình, mọi người hình dung không? Nghe video này để mọi người hiểu được rằng là làm với bất cứ đơn vị thi công nào, thiết kế nào, chúng ta đều cần phải soạn sẵn ra những cái nhu cầu, những cái mong muốn, những cái quan điểm của chúng ta, cung cấp cho họ, rồi họ phải tương tác quay lại với chúng ta. Nếu đơn vị nào một cách xề xòa, không có bước hỏi, không có bước thu thập thì chứng tỏ đơn vị đó người ta đang là con robot, người ta rập khuôn tất cả các căn bếp như nhau. Mình từng đã mắc sai lầm đó, và bản thân mình đến ngày hôm nay làm một cái công việc gọi là tư vấn và thiết kế chuyên sâu cho một cái hệ tủ bếp. Nó không phải là quá cao cấp nhưng mà nó có sự cá nhân hóa trong đó, nó đề cao cái nhu cầu, cái quan điểm sử dụng của người dùng. Người ta làm một cái nhà cho họ thì cái bếp đó cũng phải phục vụ được họ là tốt nhất. Mình không có đặt nặng cái yếu tố thẩm mỹ nha, mình tập trung ở phần công năng, sự thoải mái, sự bền vững. Nên mình những cái gì mà cần tư vấn mình đều dồn hết toàn bộ những kiến thức của mình cung cấp cho khách hàng. Mình làm sao để khách hàng người ta hiểu được sâu, hiểu được như chính mình đang hiểu. Nếu như một cái điểm nào đó mình hiểu, mình phải thể hiện một cái khả năng nào đó cho khách hàng hiểu được cái quan điểm đó là như thế, cái hình nó như thế. Ví dụ như khách hàng người ta không tưởng tượng ra được cái đó, mình phải tìm đủ cái tư liệu, đủ cái bằng chứng, cái hình ảnh để cung cấp làm sao cho khách hàng của mình người ta hiểu được anh định thiết kế ra cái điều đó. Mọi người biết là nó rất là nhiều thời gian và công sức. Mình nhận cái tiền thiết kế nhưng cái thời gian mình phục vụ nó không có một cái giới hạn điểm dừng. Ví dụ nhiều người nói em vẽ này cho anh chị là 1 tuần, 2 tuần, chỉnh sửa 1 lần, 2 lần, 3 lần. Nhưng mà đối với mình không có điểm dừng ở cái việc đó. Cái việc chỉnh sửa nó rất là đơn giản mọi người, nhưng mà có thể sửa này, sửa cái kia, nhưng mà tại sao phải sửa cái đó? Không phải là khách hàng nói chị không thích cái này, em sửa ngay cái này cho chị. Chắc chắn mình sẽ có sự phản biện. Tại sao chị lại thích sửa cái đó? Và nhu cầu của chị sửa cái đó rồi chị sẽ để cái gì vào đó? Đương nhiên mình phải có sự tương tác lại chứ. Vì công sức mình nghĩ ra cái đó, mình vẽ cái đó, mình phải chứng minh được cái đó cho khách hàng. Còn khi khách hàng muốn sửa cái đó, không phải là khách hàng trả tiền cho mình là mình sửa theo họ, mà hai bên phải tương tác để tạo ra một cái điểm chung và cái sản phẩm nó phải thực sự hợp lý. Bởi vì khách hàng người ta không có kiến thức nhưng mà người ta có mong muốn, còn mình có kiến thức nhưng mà mình không có sử dụng cái thứ đó ở cái trường hợp đó, nên hai bên phải phối hợp với nhau, gọi là có những cuộc tranh luận nảy lửa để tạo ra một cái điểm đột phá. Nếu như mình không thuyết phục được khách hàng thì khách hàng ít nhất phải thuyết phục được mình để mình thay đổi. Đó, mọi người nghĩ đơn giản là khách hàng trả tiền cho mình để mình thiết kế, để mình phục vụ, nhưng mà tại sao mình lại cãi ngược lại khách hàng? Nhờ cái quá trình cãi và tương tác như thế thì nó mới tạo ra được một cái sản phẩm tốt. Còn nhiều người ta nói em phải thay đổi cái này cho anh chị không thích cái này. Không thích thì lý do vì sao không thích? Tại sao lúc đầu không nói đi? Mình đôi khi là mình nói ngược lại với khách hàng, khiến cho những người mà hiểu mình thì người ta nói đúng, phải có sự tương tác như thế thì mới ra được một sản phẩm tốt. Còn có những người ta nói ông này ông cãi mình quá, ông vẽ mà ông bảo thủ quá, ông vẽ mà ông thể hiện cái sự cá nhân của ông nhiều quá, mình không làm việc được với ông. Ok, mình có thể stop ngay tại bước đó. Nhưng mà những ai làm việc với mình, người ta đều tìm hiểu một quá trình rất dài, coi rất nhiều video, người ta mới quyết định tìm đến cái bước là tư vấn và thiết kế. Ngoài cái việc mà thiết kế, mình cũng nhận công việc là tư vấn. Tư vấn đây là gì? Dựa trên cái bản vẽ của khách hàng, người ta đã có sẵn, nhưng mà nó không thể nào triển khai thực tế một cách hiệu quả được, bởi vì nó còn thiếu rất nhiều. Người ta không muốn thiết kế nữa, người ta sợ tốn một khoản tiền nhiều hơn, người ta chọn cái gói đó chính là tư vấn. Thì mình có thể góp ý và tư vấn, và thậm chí là tương tác để hỗ trợ và giám sát luôn cả công trình. Giám sát đây không phải là giám sát trực tiếp, mà giám sát từ xa qua những hình ảnh khách hàng cung cấp cho mình. Mình xem qua những hình ảnh khách hàng đang thi công tại đó, mình có thể biết được những cái lỗi gì,
đang tồn tại trong căn bếp đó thông qua những hình ảnh. Đó là cái năng lực của mình. Và công việc này mình đã làm một quá trình rất lâu rồi, mấy năm rồi. Mỗi công trình khách hàng ở xa, mình có thể giám sát, tư vấn và chỉ đạo từ xa để công trình đó đạt được cái độ hoàn thiện cao nhất. Và mình nghĩ rằng là cái việc này nó rất là cần thiết. Nhiều người cứ nghĩ là phải có một anh trực tiếp giám sát tại đó. Không cần thiết đâu. Chỉ cần là khách hàng chịu khó chụp hình cung cấp cho mình có thể nhìn được cái lỗi đang bị tồn đọng trong căn bếp đó. Và thậm chí là những cái bản vẽ của các đơn vị khác người ta đã vẽ xong, mình có thể nhìn vào đó để thấy được những cái hạn chế, những cái nhược điểm để mình đóng góp cho người chủ nhà tránh bị sai sót. Còn trên bản vẽ, nếu như nhận được sự tư vấn, sự góp ý thì nó rất là hữu ích, chứ chúng ta đừng bao giờ để ra một cái sản phẩm xong hết rồi lúc đó đi hỏi mình muộn rồi. Mình góp ý là góp ý từ phần thô, từ cái phần mà đường ống hút mùi nè, vấn đề chiều cao điện nước nè, những cái ổ điện như thế nào, tiếp địa làm sao, rất nhiều những yếu tố mà mọi người không hề biết được đâu. Người thợ điện nước người ta cũng không hiểu về cái bếp. Cái này dựa trên đâu? Dựa trên quá trình mình tiếp xúc với nhiều đơn vị từ Bắc vô Nam. Đương nhiên là nó không phải là tất cả, rất nhiều những đơn vị từ lớn tới nhỏ mình đã tiếp xúc. Những đơn vị mà rất lớn thì không có gì để chê, nhưng mỗi tội là số tiền nó phải chi trả quá nhiều. Còn đơn vị nhỏ thì chắc chắn là quá nhiều cái vấn đề để có thể nói tới rồi. Nên là gói gọn trong cái video này lại để mọi người hiểu được là cái sự khác biệt khi khách hàng chọn mình ở quá trình là tư vấn thiết kế thì nó sẽ khác hoàn toàn so với sự miễn phí bên ngoài kia. Có nhiều người thì người ta nói là nếu như anh thiết kế và tư vấn thì tới cái giai đoạn gọi là thi công thì anh có miễn phí hoặc là cắt giảm cái phần đó cho tôi không? Thì có nhiều đơn vị người ta vẫn áp dụng cách đó, vẫn rất hợp lý. Bởi vì sao? Người ta đã có một cái khoản lời khi mà khách hàng chọn họ thi công thì đương nhiên họ giảm cái phần đó đi cho khách hàng cảm thấy thoải mái. Nhiều khách hàng cũng hỏi là mình là nếu như anh chọn em thi công luôn thì em có giảm cái phần thiết kế này không? Ở giai đoạn cuối không? Mình nói là dạ cái cách này thì em cũng nghĩ ra rồi, nhưng mà thực sự thì em không thể giảm được cái phần thiết kế này, bởi vì nó là một cái quá trình tách biệt độc lập hoàn toàn. Em không có dính dáng gì tới cái việc mà lúc thi công. Lúc thi công là ở một trạng thái khác, còn lúc thiết kế là một trạng thái khác. Em muốn xong phần nào, cắt đứt phần đó ra, khách hàng chi trả xong phần đó, rồi có chọn em thi công thì tiếp tục ở phần thi công em sẽ làm cái cách của em theo việc thi công. Nên là em không có miễn phí được, tất cả phải trả chi phí. Nhưng mà cái quá trình này trả chi phí trước khi trả thì mọi người sao ạ? Tìm hiểu thử ông này làm như thế nào, làm ra sao, thì đương nhiên phải gọi mình để hỏi, thì mình sẽ trình bày cái việc đó, hoặc là mình có những cái thông tin để mình cung cấp cho khách hàng hiểu cái quá trình thiết kế của ông này ra làm sao, giá thành của ông như thế nào, rồi ông phục vụ như thế nào. Đấy, thì mình sẽ có thể là giải thích rất rõ ràng cái vấn đề này cho khách hàng người ta hiểu được khi người ta lựa chọn mình. Đặc thù mình ở đây, nhưng mà cái khách hàng đến trực tiếp với mình thì đa phần là đều rớt hết. Lý do là họ chưa hề biết mình như thế nào. Có những người ta mới xem một video, người ta tới gặp trực tiếp, thì khi mà mình tư vấn tương tác thì dường như là họ không biết gì về mình. Và người ta nghe tới cái vấn đề mà tư vấn thiết kế này nó là một cái khái niệm nó quá xa lạ với họ. Và dường như họ nói trước giờ tôi gặp toàn là đơn vị miễn phí không, tự nhiên ông hôm nay đã thu tiền của tôi, là họ không đồng ý. Mình cũng rất là vui vẻ, không cần phải níu kéo làm gì hết, bởi vì người ta không hiểu về cái tính cách khi làm việc của mình. Còn có rất nhiều khách hàng ở xa, khi người ta sẽ dành thời gian để xem qua rất nhiều video mình cung cấp, từ video kinh doanh buôn bán nè, bán hàng nè, đến thiết kế nè, thi công nè, cải tạo nè, thậm chí là tư vấn giải pháp nè, mình đều chia sẻ rất rõ, thì khách hàng cảm nhận được những cái nội dung này nó rất là đúng, họ có thể nghe được, ứng dụng được, nhưng thực sự đưa vô trong căn bếp của họ thì họ không đủ chuyên môn để sâu chuỗi hết tất cả. Mỗi video nó rất là hay, nhưng mà để sử dụng những cái hay trong các video đó gom trong căn bếp đòi hỏi chúng ta mất thời gian rất nhiều. Nên là để rút ngắn cái việc này thì gặp trực tiếp với mình, liên hệ trực tiếp thì mình sẽ hỗ trợ được một cách nhanh nhất có thể và tập trung vào trong cái bản vẽ của chúng ta, so với việc mà chúng ta làm một cách miễn phí và tự sâu chuỗi kiến thức lại. Thì điều này nó cũng rất là tốt, nhưng mà với điều kiện chúng ta phải có thời gian. Còn nếu không có thời gian thì thực sự phải tìm đến một cái người có chuyên sâu, người ta mới giúp được chúng ta cái việc này. Đấy, thì gói gọn lại là ở cái việc là cái sự miễn phí và cái việc trả phí nó có sự khác nhau hoàn toàn ở cái việc đó chính là thu thập thông tin trước khi thiết kế. Nên là chúng ta làm gì đó phải để ý tới cái việc là cung cấp cái thông tin ở bước ban đầu thật là đầy đủ, thật là chi tiết. Cái người thiết kế người ta mới có cơ sở để người ta vẽ cho chúng ta. Và để vẽ cho chúng ta thì người ta phải có kiến thức chuyên sâu hơn năng lực của chúng ta. Đó là người ta am hiểu rất rộng để có thể tạo ra căn bếp. Mọi người nhớ nha, làm bất cứ việc gì chúng ta không thể giao cho họ 100%, mà đều phải có sự tương tác. Tương tác ở đây rất quan trọng. Một thành viên không được thì hai thành viên không được thì ba thành viên góp ý lại để làm sao có một căn bếp phù hợp với cả gia đình khi mà chúng ta sử dụng. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video này. Thì hy vọng video này nó sẽ mang lại cho mọi người một cái kiến thức, một cái sự hiểu biết về cái việc là khác biệt giữa tư vấn thiết kế miễn phí và tư vấn trả phí. Rồi, nếu như chúng ta muốn quan tâm nữa thì có thể xem thêm những cái video ở trong cái danh sách phát của mình. Có rất là nhiều những video mang lại giá trị rất là hay mà mọi người nên xem đó. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.